Taliban chiếm 65% lãnh thổ, ông Biden kêu gọi lãnh đạo Afghanistan phải chiến đấu. Trung Quốc tuyên án doanh nhân Canada 11 năm tù vì tội gián điệp. Trung Quốc tức giận khi tình báo Mỹ tìm manh mối virus ở Vũ Hán. Dịch ngày càng nghiêm trọng, quân đội Myanmar vẫn đàn áp nhân viên y tế. Dấu hiệu báo động Ấn Độ nhen nhóm làn sóng dịch thứ ba. Virus giống Ebola xuất hiện ở Tây Phi, tỷ lệ tử vong có thể lên tới 88%. Xe thiết giáp vây kín nhà tổng thống Brazil. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Trước tình hình Taliban đã kiểm soát được tới 65% lãnh thổ Afghanistan, Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi các lãnh đạo chính phủ quốc gia Trung Á phải chiến đấu để bảo vệ quê hương đất nước. Thực tế lại đang phản ánh điều ngược lại. Tại Pul El Khumri, thủ phủ của tỉnh Baghlan, quân đội chính phủ đã nhanh chóng rút lui về căn cứ ở sa mạc, khi Taliban tấn công càn quét. Đây là thủ phủ thứ 7 của Afghanistan bị mất vào tay các chiến binh Taliban chỉ trong vòng một tuần. Ở thủ phủ Aipak của tỉnh Mazar-i-Sharif ở Kabul, Taliban hiện cũng đã tấn công ào ạt vào các văn phòng chính quyền. Thấy vậy, lực lượng an ninh chính phủ hầu hết đã rút lui. Ông Biden kêu gọi các nhà lãnh đạo Afghanistan phải đứng lên cùng nhau. Họ phải chiến đấu vì chính mình, chiến đấu vì đất nước. Tổng thống Mỹ khẳng định lực lượng Afghanistan có số lượng binh lính đông hơn và cần phải vực dậy tinh thần đấu tranh. Tổng thống Biden nói thêm, ông không hối hận về quyết định rút quân khỏi Afghanistan sau khi Mỹ đã chi hơn 1.000 tỷ đô la trong suốt hơn 20 năm qua và đã có hàng ngàn binh sĩ thiệt mạng. Sau khi rút quân, ông Biden khẳng định vẫn ủng hộ về mặt không quân, thiết bị, thực phẩm và cả tiền lương cho lực lượng an ninh Afghanistan. Một tòa án ở tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc vào hôm nay 11 tháng 8 vừa tuyên án doanh nhân Canada Michael Spavor 11 năm tù vì tội gián điệp và cung cấp trái phép bí mật nhà nước. Vụ việc đã gây ra căng thẳng ngoại giao dai dẳng giữa Mỹ, Canada với Trung Quốc. Trong 2 ngày liên tiếp, Trung Quốc đã y án tử hình với một công dân Canada và tuyên án tù một công dân Canada khác. Đây có thể được xem là cách Bắc Kinh dằn mặt Ottawa trước thềm phiên xét xử dẫn độ giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Chu về Mỹ. Đại sứ Canada tại Trung Quốc, ông Dominic Barton cho biết, chúng tôi lên án bằng những ngôn từ mạnh mẽ nhất về quyết định của tòa án Trung Quốc sau khi chứng kiến một quá trình pháp lý thiếu công bằng và thiếu minh bạch. Ông Barton cũng đến thăm bị cáo Michael Spavor ở trại giam sau phiên tòa. Tại đây, ông Spavor có 3 thông điệp nhắn gửi với thế giới bên ngoài. Đó là, cảm ơn vì tất cả sự ủng hộ của các bạn. Tinh thần của tôi vẫn ổn và tôi muốn trở về nhà. Đại sứ Barton nói với các phóng viên, doanh nhân Spavor vẫn còn cơ hội kháng cáo và anh ấy sẽ bàn với các luật sư về việc này. Ông Spavor là doanh nhân Canada, làm việc tại Bắc Kinh, nhưng thường xuyên tới thành phố biên giới Đan Đông để làm ăn tại Triều Tiên. Ông bị bắt năm 2018 cùng với người đồng hương Mikhail Skrovich, một cựu quan chức ngoại giao. Canada cho rằng vụ bắt 2 công dân nước này là hành động trả đũa và mang động cơ chính trị của Trung Quốc sau khi Ottawa bắt giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Chu theo yêu cầu của Mỹ. Trung Quốc cho rằng việc bắt giam các công dân Canada là hợp pháp, trong khi việc bà Mạnh bị bắt ở Vancouver mang động cơ chính trị. Dù sao, mối quan hệ giữa Bắc Kinh với Ottawa đã chạm đáy sau những vụ bắt người và tố tụng kéo dài, kết thúc bằng những phán quyết gây tranh cãi. Theo CNN đưa tin, cộng đồng tình báo Mỹ đã nắm giữ một số dữ liệu bao gồm dấu vết di truyền của mẫu vật phẩm virus được nghiên cứu tại phòng thí nghiệm Vũ Hán. Thông qua các biện pháp không được tiết lộ, đây là một phần trong kế hoạch điều tra 90 ngày được Tổng thống Joe Biden yêu cầu tiến hành để tìm hiểu về khởi nguồn đại dịch. Trung Quốc một lần nữa phản ứng tức giận với sự việc nói trên. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao nước này nhấn mạnh, việc truy vết virus là một vấn đề khoa học phức tạp, cần tiến hành thông qua sự hợp tác giữa các nhà khoa học trên toàn cầu. Thế nhưng, điều mà tất cả mọi người nhìn thấy là Mỹ tiếp tục bỏ mặc khoa học và sự thật, trích lời người phát ngôn cho biết. Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói rằng khả năng virus rò rỉ ở Vũ Hán là cực kỳ khó xảy ra, đồng thời kêu gọi điều tra về nguồn gốc dịch bệnh ở Mỹ. Theo báo South China Morning Post, nhờ những nhà ngoại giao chiến lan, hiện có 25 triệu người Trung Quốc cùng ký vào đơn kiến nghị WHO điều tra khả năng virus sống chuồng từ cơ sở sinh hóa Fort Detrick của Mỹ. Bắc Kinh cũng cho rằng Đại học Bắc Carolina có thể gây bùng phát dịch bệnh vì có chương trình nghiên cứu virus trên loài dơi ở quy mô lớn. Những cáo buộc này không kèm theo bằng chứng và phía Mỹ cũng chưa đưa ra phản hồi đáp trả.
Giữa đợt bùng phát dịch mới do biến chủng Delta, số ca nhiễm ở Trung Quốc đã 3 ngày liên tiếp vượt ngưỡng 100 người. Cụ thể, thứ Hai ghi nhận 125 ca, thứ Ba có 143 ca, thứ Tư báo cáo thêm 111 ca. Đây là lần đầu tiên sau hơn nửa năm, số trường hợp mắc Covid-19 đã vượt qua con số 100. Tuy nhiên, các chuyên gia dịch tễ cho biết với Thời báo Hoàn Cầu rằng, ngành y tế Trung Quốc tự tin dập dịch thành công nhờ các biện pháp chống dịch Covid-19 không khoan nhượng trên toàn quốc và mở rộng tiêm chủng. Trong đó, khu du lịch Trường Gia Giới truy vết nhanh người tham gia sự kiện đông đúc. Vũ Hán xét nghiệm hơn 11 triệu dân. Bắc Kinh hạn chế nghiêm ngặt người đi và đến thủ đô. Thành phố Trịnh Châu cách chức hàng loạt quan chức chống dịch yếu kém, v.v. Với các hành động quyết liệt, giới chức Trung Quốc dự kiến đến cuối tháng 8, làn sóng dịch sẽ được dập tắt. Hãng tin Reuters dẫn nguồn các tổ chức nhân quyền cho biết, chính quyền quân sự Myanmar đã tiến hành ít nhất 252 vụ tấn công và đe dọa nhằm vào nhân viên y tế kể từ sau vụ đảo chính. Hậu quả khiến ít nhất 25 y bác sĩ thiệt mạng, gây ra khó khăn lớn cho cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh. Ngoài ra, hơn 190 nhân viên y tế đã bị tống giam, gồm 86 người bị bắt ngay từ bệnh viện. Có khoảng 15 vụ việc, lực lượng an ninh đã bị tịch thu thiết bị hành nghề của y bác sĩ, cũng như bình oxy để phục vụ riêng cho nhu cầu của quân đội. Một số cơ sở điều trị Covid-19 buộc phải đóng cửa. Reuters trích dẫn một báo cáo cho biết, nhân viên y tế phải sống trong nỗi sợ bị bắt bớ, bị truy nã. Trong một số trường hợp, họ không bị bắt nhưng gia đình của họ bị quân đội nhắm mục tiêu để gây sức ép. Hệ thống y tế Myanmar gần như sụp đổ sau vụ đảo chính rúng động vào tháng 2. Tiếp đó, nhân viên y tế đồng loạt tham gia vào phong trào bất tuân dân sự, khiến cho virus mặc sức lây lan. Một dự đoán đáng sợ của đại sứ Anh tại Liên Hợp Quốc cho biết, khoảng phân nửa trong tổng dân số 54 triệu người Myanmar có thể nhiễm Covid-19 trong vài tuần tới. Mỗi ngày, Myanmar báo cáo trung bình gần 300 người chết vì Covid-19. Tuy nhiên, con số thực tế có thể cao hơn nhiều, và nhiều nhân viên y tế cho rằng chính quyền quân sự đang đánh giá thấp tình hình dịch bệnh. Làn sóng dịch thứ ba đang nhen nhóm bùng lên ở Ấn Độ với ít nhất 10 bang báo cáo giá trị R tăng lên. Chỉ số này phản ánh khả năng một F0 truyền bệnh cho bao nhiêu người khác và tỷ lệ đang tăng lên trong 3 tháng vừa qua. Giá trị R của Ấn Độ hiện là 1,01, nghĩa là cứ một F0 nhiễm bệnh thì sẽ lan truyền virus cao cho hơn một người khác. Khi Ấn Độ gánh chịu cơn sóng thần Covid-19 vào tháng 5, giá trị R vào khoảng 1,4, tức là mỗi 10 người nhiễm bệnh sẽ lây lan cho 14 người khác. Xét trên quy mô dân số Ấn Độ, tỷ lệ lây nhiễm này là rất lớn. Tuy nhiên, giá trị A đã giảm xuống còn 0,9 vào cách đây một tháng, trước khi bắt đầu tăng dần lên trong những tuần gần đây. Các chuyên gia nhận định, tỷ lệ lây nhiễm tăng cao vì Ấn Độ đã nới lỏng hạn chế chống dịch. Nhiều người dân cũng không còn giữ thói quen bảo vệ bản thân khỏi virus, bao gồm việc không đeo khẩu trang và không giãn cách xã hội. Thêm vào đó, biến chủng Delta lây nhiễm nhanh hơn cũng góp phần khiến tình hình càng trở nên tồi tệ hơn. Thế nhưng, vì làn sóng dịch bệnh thứ hai lây lan quá mạnh mẽ, khoảng 2/3 dân số Ấn Độ trên 6 tuổi đã phát triển hệ thống kháng thể chống lại virus, còn lại khoảng 400 triệu người dân Ấn Độ có nguy cơ nhiễm bệnh cao. Nhà khoa học trưởng của WHO, bà Soumya Swaminathan, bày tỏ rằng nếu làn sóng dịch thứ ba ập đến, nó cũng không nghiêm trọng như cơn sóng thần Covid-19 hồi tháng 5. Đó là vì Ấn Độ đã tiêm chủng cho nhiều người hơn, trong khi các cơ sở bệnh viện điều trị Covid-19 vẫn luôn hoạt động từ thời điểm đỉnh dịch đến nay. Dù vậy, các khu vực nông thôn, những thị trấn và làng quê hẻo lánh sẽ gánh chịu hậu quả nặng nề nếu Covid-19 tái bùng phát. Hệ thống y tế của những nơi này vẫn còn rất nghèo nàn và thiếu thốn. Nói về tiêm chủng, đến ngày 7 tháng 8, Ấn Độ đã cấp phép sử dụng cho 5 loại vaccine là Covishield, Covaxin, Sputnik V, Moderna và Johnson & Johnson. Đến Chủ nhật vừa qua, có 500 triệu liều đã được triển khai, thế nhưng nguồn cung vẫn luôn thiếu hụt ở nhiều địa phương trên khắp Ấn Độ, kiềm hãm nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh của đất nước tỷ dân này. Như đã đề cập trong tin nóng của FBC hôm qua, một người đàn ông tử vong vì sốt xuất huyết sau khi nhiễm virus Marburg tương tự Ebola. Sự việc xảy ra đang gây lo ngại lớn ở Guinea thuộc châu Phi. Tuy nhiên, chuyên gia dịch tễ Robert Stephen từ Đại học Zurich, Thụy Sĩ, một cố vấn thường trực của WHO, bày tỏ niềm tin có thể ngăn cản virus Marburg bùng phát thành dịch bệnh nghiêm trọng. Chuyên gia nói, một bệnh nhân qua đời vào hôm 2 tháng 8 và 4 người tiếp xúc gần đều không có dấu hiệu lây nhiễm. 145 người tiếp xúc khác đã được xác định và giám sát. Bệnh nhân phát triển triệu chứng vào ngày 25 tháng 7, có lẽ đã ủ bệnh từ 2 đến 21 ngày. Thời gian ủ bệnh lâu nhưng chưa xuất hiện nhiều ca nhiễm tiếp theo. Tôi có thể bày tỏ hy vọng rằng nguy cơ dịch bệnh hiện giờ là không quá cao. Dù vậy, các quan chức Guinea lo ngại virus Marburg có thể lây nhiễm sang những nước hàng xóm như Sierra Leone và Liberia. Tỷ lệ tử vong của những người nhiễm virus Marburg tùy thuộc vào các biến chủng khác nhau.
Ở Uganda năm 2012, có 4 bệnh nhân tử vong trong số 17 người nhiễm, tỷ lệ 27%. Trong khi đó, năm 2005 ở Angola, tỷ lệ tử vong là 88% trong số 374 ca bệnh. Virus Marburg có một số đặc điểm giống cúm gia cầm và virus MERS, do ăn quả có khả năng là vật chủ tự nhiên chứa virus Marburg rồi truyền nhiễm sang con người. Theo chuyên gia, người dân và động vật thường có sự tiếp xúc gần gũi, không an toàn ở một số vùng của Tây Phi. Lực lượng vũ trang Brazil vào hôm qua 10 tháng 8 đã có chuyến tuần hành bất thường đến tư gia Tổng thống cực hữu Jair Bolsonaro, một cựu sĩ quan quân đội. Theo đó, hàng loạt xe tăng hải quân và các phương tiện tấn công đổ bộ đã xuất hiện dày đặc. Sự việc được cho là hành động đe dọa của phe ủng hộ ông Bolsonaro, diễn ra chỉ vài giờ trước khi Hạ viện Brazil bỏ phiếu chống lại kế hoạch thay đổi hệ thống bầu cử điện tử của đất nước. Trong khi đó, Hải quân Brazil cho biết việc tuần hành là nhằm gửi lời mời Tổng thống tham dự cuộc diễn tập thường niên vào Chủ nhật tuần này, ngày 15 tháng 8. Ông Bolsonaro đã nhận về làn sóng chỉ trích gay gắt trên khắp Brazil khi để bùng phát làn sóng dịch thứ hai tàn khốc, khiến hơn nửa triệu người dân thiệt mạng vì Covid-19. Trong các cuộc khảo sát, đương kim Tổng thống đang thất thế so với ứng viên cánh tả là Lula da Silva. Trong mấy tuần gần đây, ông Bolsonaro tung ra cáo buộc không có bằng chứng về tình trạng gian lận trong hệ thống bỏ phiếu điện tử của Brazil. Ông yêu cầu cải tổ bỏ phiếu giấy vào năm sau. Nếu không thì có thể không công nhận kết quả bầu cử tổng thống năm 2022. Các nghị sĩ Brazil kiên quyết phản đối điều này. Trong khi đó, người dân không khỏi cảm thấy hoang mang, tức giận khi nhìn thấy đội xe tăng bao bọc xung quanh dinh tổng thống. Nhiều người cao tuổi vẫn còn lưu giữ những ký ức không thể nào quên khi từng sống dưới chế độ quân sự độc tài ở Brazil từ năm 1964 đến năm 1985. Triệu phú bất động sản 78 tuổi người Mỹ Robert Durst đã trình diện tòa thượng thẩm Los Angeles vào hôm thứ Hai với cáo buộc sát hại người bạn tâm giao của mình. Triệu phú vốn được công chúng Mỹ biết đến rộng rãi vào năm 2015 sau khi đài HBO ra mắt chương trình tài liệu The Jinx, tái dựng những hành động của ông Durst. Ông bị cáo buộc bắn tử vong người bạn lâu năm Susan Berman vào tháng 12 năm 2000. Lý do vì cô dường như đã phát hiện được sự thật về vụ biến mất bí ẩn của vợ triệu phú. Trong phiên tòa mới đây, các luật sư của ông Durst cố gắng thuyết phục tòa bãi bỏ vụ án vì tình trạng sức khỏe yếu kém của thân chủ. Ông Durst ngồi trên xe lăn, phủ nhận việc sát hại bạn của mình, Berman, và nói không biết hung thủ là ai. Bà Berman được tìm thấy tử vong ở tuổi 55 tại dinh thự ở thành phố Beverly Hills. Chỉ vài tháng trước đó, cảnh sát New York tuyên bố lật lại hồ sơ vụ án mất tích của Kathleen, một nữ sinh ngành y khoa và là vợ của triệu phú Durst, mất tích năm 1982. Triệu phú bị bắt giữ ngay trước khi series The Jinx phát sóng tập cuối cùng, liên quan đến quá trình ông Durst bị cáo buộc sát hại và phân xác một người hàng xóm ở Texas. Nếu bị buộc tội trong phiên tòa sắp tới, ông Durst sẽ đối diện án tù chung thân. Ít nhất 8 người mất tích kể từ hôm 8 tháng 8 trong vụ cháy rừng tồi tệ bậc nhất bang California. Trong đó, 5 người mất tích ở thị trấn Greenville, nổi tiếng với phong trào đào vàng trong lịch sử. Đám cháy rừng DC lan rộng khắp California cũng là vụ hỏa hoạn tự nhiên lớn thứ hai trong lịch sử tiểu bang. Nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được điều tra. Đến hiện tại, hơn 202.000 hectare đất rừng đã bị thiêu rụi. Hơn 5.000 lính cứu hỏa vẫn nỗ lực dập lửa suốt gần một tháng qua. Tuy nhiên, đám cháy vẫn bùng lên vô cùng mạnh mẽ. Có thể vì biến đổi khí hậu, năm nay cháy rừng ở California bắt đầu sớm hơn và hậu quả cũng tàn khốc hơn. Cháy rừng cũng lan rộng ở khu vực Cusco của Peru. Lực lượng không quân quốc gia Nam Mỹ đã tham gia chữa cháy từ ngày 10 tháng 8. Do gió mạnh, các đám cháy liên tục bùng phát ở nhiều địa điểm. Để dập tắt, không quân Peru đang điều máy bay và trực thăng dội nước liên tục. Chỉ huy không quân Eduardo cho biết, chúng tôi vẫn đang vật lộn với đám cháy. Lý do vì mọi người có thể nhìn thấy từ trực thăng là đám cháy đang bùng phát vô cùng lớn. Hiện chúng tôi không thể dập tắt nó, mà chỉ cố gắng kiểm soát để đừng lan rộng sang vùng Luce. Vùng Cusco, nơi giặc lửa đang hoành hành, vốn cũng là nơi tọa lạc của di sản thành phố Machu Picchu, nổi tiếng thế giới, được người Inca xây dựng vào thế kỷ 15. Hiện tại, lửa cháy rừng chưa đe dọa đến các tàn tích khảo cổ học của Machu Picchu. Hy vọng đổi đời ở xứ sở cờ hoa đã vụt tắt đối với nhiều người di cư vào ngày 9 tháng 8, khi giới chức Mỹ trục xuất họ trở về Mexico. Cụ thể, nhiều gia đình với trẻ nhỏ di dân từ Guatemala, Honduras và El Salvador đã băng qua khu vực biên giới Hoa Kỳ, Mexico để đến thành phố El Paso, Texas. Thế nhưng, họ không thể nhập cảnh vì di cư trái phép và phải quay về các trại tị nạn ở Mexico, đối diện với tương lai vô định. Theo các nhà chức trách Mỹ, 260 người di cư đã bị trục xuất vào hôm thứ Hai vừa qua. Khi trở về Mexico, họ đã được xét nghiệm COVID-19. Phóng viên Reuters cho biết nhiều người có kết quả dương tính.
Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.